Chào các bạn, tôi là nhân viên giao báo của Lộc Khoa Tạp chí. Công việc của tôi là đem đến cho bạn những tin tức nổi bật, trung thực đã được kiểm chứng trong tuần qua và có thể các bạn đã bỏ lỡ. Video này thuộc dự án 1975, một nỗ lực của Luật Khoa nhân kỷ niệm 50 năm kết thúc chiến tranh nhằm kể lại những câu chuyện của một giai đoạn đầy biến động trong lịch sử Việt Nam. Dự án bao gồm các bài viết tái hiện bối cảnh năm 1975, loạt phân tích chuyên sâu về Việt Nam Cộng Hòa, cùng những video lý giải các câu hỏi còn nhiều tranh cãi xoay quanh chủ đề này. Trong bối cảnh một phần lịch sử vẫn còn bị che mờ, chúng tôi tin rằng việc ghi chép và nghiên cứu một cách độc lập là điều cần thiết để sự thật được soi dọi từ nhiều góc nhìn khác nhau. Nếu bạn cũng tin vào điều đó, hãy theo dõi và ủng hộ dự án 1975. Sự đồng hành của bạn sẽ góp phần hình thành một cộng đồng những người cùng nhau làm sáng tỏ quá khứ. Việt Nam kiểm duyệt phát ngôn của Tập Cận Bình. Đây là điều mà báo chí nhà nước không nói về cuộc gặp của ông Tập Cận Bình với ông Tô Lâm. Trong bối cảnh Mỹ gia tăng các biện pháp đánh thuế đối với Trung Quốc, hiện đã lên tới 245%, Tổng Bí thư Chủ tịch nước Trung Quốc Tập Cận Bình đã sang thăm Việt Nam từ ngày 14 đến ngày 15 tháng 4. Trưa ngày 14 tháng 4, ông Tập Cận Bình đến Hà Nội. Chủ tịch nước Lương Cường đã đích thân ra sân bay Nội Bài đón ông Tập Cận Bình với những nghi thức vô cùng long trọng. Chiều cùng ngày 14 tháng 4, Tổng Bí thư Tô Lâm đã hội đàm với ông Tập Cận Bình. Trong khi truyền thông nhà nước Việt Nam tập trung đăng tải các bài về mối quan hệ hợp tác giữa hai quốc gia, thì báo quốc tế, đặc biệt là truyền thông Trung Quốc, đăng bài về việc nhà lãnh đạo Trung Quốc kêu gọi Việt Nam hợp tác để phản đối chủ nghĩa đơn phương và các hành động bắt nạt. Đây là cách nói ám chỉ chính sách thuế cao của Tổng thống Mỹ Donald Trump. Những phát ngôn này của ông Tập Cận Bình hoàn toàn vắng bóng trên báo đài nhà nước Việt Nam. Ngoài ra, ông Tập Cận Bình cũng nói rằng thị trường Trung Quốc sẽ luôn rộng mở với Việt Nam, đồng thời nhấn mạnh rằng Bắc Kinh sẽ luôn luôn ủng hộ Việt Nam đi theo con đường xã hội chủ nghĩa phù hợp với điều kiện của mình. Vì hai nước vừa là đồng chí, vừa là anh em. Sau cuộc gặp với ông Tô Lâm, ông Tập Cận Bình tiếp tục hội kiến với Thủ tướng Phạm Minh Chính trong chiều ngày 14 tháng 4 và Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn cùng chiều ngày 14 tháng 4 và Chủ tịch nước Lương Cường ngày 15 tháng 4. Cùng thời điểm, Chủ tịch Ủy ban Mặt trận Tổ quốc Việt Nam Đỗ Văn Chiến cũng tiếp đoàn của ông A Đông, Bí thư thứ nhất Trung ương Đoàn Thanh niên Cộng sản Trung Quốc. Ông Tập Cận Bình kết thúc chuyến thăm Việt Nam vào chiều ngày 15 tháng 4. Lần này, Thủ tướng Phạm Minh Chính ra tận sân bay tiễn ông Tập Cận Bình. Trong buổi tiễn diễn ra với nghi thức chống hội và màn múa truyền thống của Việt Nam. Trong khuôn khổ chuyến thăm, hai nước đã ký kết 45 văn bản thỏa thuận hợp tác, chủ yếu tập trung vào các lĩnh vực như hạ tầng giao thông, chuỗi cung ứng và thương mại. Trả lời trên RFA tiếng Việt, giáo sư Zachary Abuja từ Đại học Chiến tranh Quốc gia Hoa Kỳ nhận định Trung Quốc hưởng lợi rất lớn từ quan hệ thương mại Việt-Mỹ. Lý do, phần lớn hàng hóa Việt Nam xuất khẩu sang Mỹ thực chất được lắp ráp linh kiện nhập từ Trung Quốc. Điều này có nghĩa là Việt Nam đang giúp Trung Quốc gián tiếp duy trì dòng thương mại với Mỹ trong bối cảnh Trung Quốc đang bị áp thuế cao. Trong nhiệm kỳ đầu tiên của ông Donald Trump, từ năm 2017 đến năm 2021, nhiều doanh nghiệp Trung Quốc đã chuyển sản xuất sang các nước như Việt Nam, Campuchia, Ấn Độ để tránh bị đánh thuế. Ông Tập Cận Bình cũng từng có chuyến thăm Việt Nam vào tháng 12 năm 2023. Trong chuyến thăm này, hai nước nhất trí nâng cấp quan hệ lên mức cộng đồng chia sẻ tương lai của ý nghĩa chiến lược, từ nền tảng quan hệ thân thiết đặc biệt trước đó. Động thái này diễn ra 3 tháng sau khi Việt Nam và Hoa Kỳ nâng cấp quan hệ lên đối tác chiến lược toàn diện vào tháng 9 năm 2023. Sau chuyến thăm Việt Nam của ông Tập Cận Bình, Tổng thống Donald Trump đã có bài phát biểu mỉa mai trong một cuộc họp báo cùng Tổng thống El Salvador tại Nhà Trắng. Tôi không trách Trung Quốc, tôi cũng không trách Việt Nam. Tôi thấy họ đang gặp nhau, nghe thật tuyệt đúng không? Một cuộc gặp dễ thương, như thể đang bàn nhau xem làm thế nào để gây bất lợi cho Mỹ. Ngày 15 tháng 4, Mỹ công bố quyết định tăng thuế đối với hàng nhập khẩu từ Trung Quốc, nâng mức thuế từ 125% lên 245%. Trong khi đó, chính quyền Bắc Kinh khẳng định không thay đổi lập trường và tiếp tục phản đối các biện pháp thuế quan của Mỹ. Chỉ một ngày sau, ngày 16 tháng 4, ông Trương Hiếu Cương, người phát ngôn của Bộ Quốc phòng Trung Quốc, cho biết quân đội nước này sẵn sàng cùng Việt Nam nâng cấp quan hệ quốc phòng lên một tầm cao mới. Dự kiến tên gọi mới của 34 tỉnh, thành. Phương án sắp xếp và tên gọi chính thức của các tỉnh, thành trong bối cảnh sắp xếp tinh gọn bộ máy là mối quan tâm chính của người dân trong suốt thời gian qua. Ngày 12 tháng 4, Hội nghị Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản thông qua nghị quyết 60 về mô hình tổ chức chính quyền địa phương 2 cấp và tên gọi mới dự kiến của 34 tỉnh, thành sau sáp nhập. Tổng Bí thư Tô Lâm nhấn mạnh việc sắp xếp các đơn vị hành chính lần này là bám sát thực tiễn, với tầm nhìn xa trông rộng, ít nhất là 100 năm. Theo đó, hệ thống hành chính sẽ bao gồm 2 cấp, tỉnh và xã.
bỏ cấp huyện. Sau sáp nhập, cả nước sẽ có 34 tỉnh thành, trong đó có 28 tỉnh và 6 thành phố trực thuộc trung ương. Chỉ có 11 tỉnh, thành không bị sáp nhập vào địa phương khác. Đồng thời, sau cuộc họp Quốc hội thứ 9 diễn ra vào tháng 6, nhà nước sẽ chấm dứt hoạt động cấp huyện và giảm từ 60 đến 70% số xã, phường, thị trấn. Ngày 14 tháng 4, Ủy ban Thường vụ Quốc hội đã thông qua Nghị quyết 76 về việc sắp xếp các đơn vị hành chính các cấp trong năm 2025. Đến ngày 15 tháng 4, Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn ký ban hành Nghị quyết 76 thay thế các nghị quyết 35 và 50 của Ủy ban Thường vụ Quốc hội trước đó, bổ sung quy định và các tiêu chuẩn đặc thù trong phân chia địa giới các đơn vị hành chính. Trong đó, quy định cụ thể về diện tích tự nhiên, quy mô dân số của các xã sau khi sắp xếp. Theo lộ trình dự kiến, trước ngày 30 tháng 4, Chính phủ sẽ trình Quốc hội 2 dự án luật được sửa đổi bao gồm Luật Tổ chức Chính quyền địa phương và Luật Cán bộ công chức. Tiếp đến, từ ngày 6 tháng 5 đến ngày 5 tháng 6, các địa phương sẽ lấy ý kiến người dân về việc sửa đổi hiến pháp năm 2013. Trước ngày 30 tháng 5, Chính phủ sẽ trình Quốc hội đề án sắp xếp các đơn vị hành chính các cấp. Đến trước ngày 30 tháng 6, Quốc hội dự kiến thông qua nghị quyết sửa đổi hiến pháp, sắp xếp các đơn vị hành chính cấp tỉnh và các luật liên quan. Đồng thời, Ủy ban Thường vụ Quốc hội sẽ ban hành một số nghị quyết sắp xếp các đơn vị hành chính cấp xã. Từ ngày 1 tháng 7, các nghị quyết về sắp xếp các đơn vị hành chính sẽ có hiệu lực thi hành. Các địa phương sẽ bố trí cán bộ, công chức, viên chức dôi dư, đảm bảo chế độ nghỉ hưu và phụ cấp trong 6 tháng. Từ ngày 1 tháng 8, nhà nước sẽ chấm dứt hoạt động của cán bộ không chuyên trách ở cấp xã theo mô hình cũ. Chính quyền cấp xã và cấp tỉnh sẽ chính thức đi vào hoạt động, lần lượt chậm nhất vào ngày 15 tháng 8 và ngày 15 tháng 9. Sau cùng, trước ngày 20 tháng 9, Bộ Nội vụ sẽ tổng kết đánh giá toàn bộ việc sắp xếp để báo cáo Chính phủ. Sau đó, Chính phủ sẽ trình Quốc hội, Ủy ban Thường vụ Quốc hội xem xét, cho ý kiến. Ngoài ra, theo yêu cầu của Ban chỉ đạo sắp xếp đơn vị hành chính, toàn bộ biên chế cấp huyện sẽ được chuyển về cấp xã. Siêu đô thị mới vùng Đông Nam Bộ. Chính phủ định hướng rằng thành phố Hồ Chí Minh, sau khi hợp nhất với tỉnh Bình Dương và Bà Rịa Vũng Tàu, sẽ trở thành một siêu đô thị mới và là trung tâm chính trị hành chính phía Nam. Phương án trên thuộc đề án tại quyết định số 759 mà Chính phủ ban hành ngày 14 tháng 4. Sau khi sáp nhập, thành phố Hồ Chí Minh sẽ có diện tích khoảng 6.772 km², gấp 3 lần hiện tại, với dân số lên đến 13,7 triệu người. Thành phố Hồ Chí Minh sẽ là địa phương đông dân nhất cả nước. Việc hợp nhất không chỉ giúp thành phố Hồ Chí Minh củng cố vị trí đầu tàu kinh tế, mà còn tạo ra vùng kinh tế chiếm 1/4 tổng sản phẩm quốc nội của cả nước, trong khi cả 3 địa phương đều nằm trong nhóm dẫn đầu về tổng sản phẩm địa phương. Trong khi đó, từ ngày 13 tháng 4, Ủy ban Nhân dân thành phố Hồ Chí Minh đã bắt đầu lấy ý kiến cử tri trên địa bàn về việc sáp nhập, mở rộng địa giới thành phố. Đến ngày 15 tháng 4, Thành ủy thành phố Hồ Chí Minh thông báo về kết quả dự thảo đề án hợp nhất thành phố Hồ Chí Minh với tỉnh Bình Dương và Bà Rịa Vũng Tàu. Theo đó, bộ máy chính quyền thành phố Hồ Chí Minh mới sẽ có 168 đơn vị hành chính cấp xã, đã giảm 60 đến 70% so với trước đây. Theo định hướng chung của cả nước, gần 155.000 cán bộ, công nhân viên chức. Đồng thời, nguồn tài chính hiện có của 3 địa phương là gần 678.000 tỷ đồng theo báo cáo của năm 2024. Hội đồng Nhân dân của 3 địa phương sẽ gộp lại thành một cơ quan trực thuộc thành phố Hồ Chí Minh. Trong đó vẫn duy trì 4 ban chuyên môn như hiện tại. Cán bộ đang công tác tại các đơn vị này sẽ tiếp tục làm việc đến hết nhiệm kỳ 2021 đến năm 2026. Ngoài ra, riêng thành phố Hồ Chí Minh đang lên kế hoạch sáp nhập lại các phường, giảm từ 273 xuống còn 102 phường với diện tích và dân số lớn hơn. Đáng chú ý, một số phường mới sẽ được đặt tên theo các địa danh cũ gắn với lịch sử văn hóa đô thị như phường Sài Gòn, quận 1 hay Chợ Lớn, quận 5, v.v. Bí thư Thành ủy Nguyễn Văn Nên cho rằng tên gọi mới phải khơi gợi ký ức, tình cảm của người dân vùng Sài Gòn, Chợ Lớn, Gia Định, thành phố Hồ Chí Minh. Ông Nên cũng khẳng định thành phố Hồ Chí Minh đã lớn hơn thì phải có tầm nhìn lớn hơn. Việc thực hiện phương án sáp nhập sẽ do thành phố Hồ Chí Minh chủ trì và thực hiện theo lộ trình chung của cả nước. Thành phố Hồ Chí Minh sẽ tổng kết việc sắp xếp các đơn vị hành chính các cấp trước ngày 20 tháng 9 và tổ chức xong Đại hội Đảng bộ thành phố trước ngày 31 tháng 10. Bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 16 sớm. Kỳ bầu cử đại biểu Quốc hội khóa 16 và đại biểu Hội đồng Nhân dân các cấp nhiệm kỳ 2026 đến năm 2031 dự kiến sẽ được tổ chức sớm hơn thường lệ, cụ thể diễn ra vào ngày 15 tháng 3 năm 2026. Theo quy định của Luật bầu cử đại biểu Quốc hội và đại biểu Hội đồng Nhân dân năm 2015 là vào tháng 5 của năm bầu cử. Đó là một trong các nội dung được nêu ra tại hội nghị của Ban chấp hành Trung ương Đảng vào sáng ngày 16 tháng 4. Theo Chủ tịch Quốc hội Trần Thanh Mẫn,
Phiên họp đầu tiên của Quốc hội khóa 16 sẽ diễn ra vào ngày 6 tháng 4 năm 2026. Vì vậy, phải chủ động chuẩn bị từ sớm. Quốc hội khóa 16 dự kiến sẽ có 500 đại biểu, trong đó có ít nhất 40% đại biểu chuyên trách. Cơ cấu đại biểu hướng đến sự cân đối và đại diện đa dạng, có khoảng 10% đại biểu dưới 40 tuổi và khoảng 30% đại biểu tái cử, ít nhất 35% là nữ. Ít nhất 18% đại biểu là người sắc tộc thiểu số. Về tiêu chuẩn, các ứng cử viên đại biểu Quốc hội sẽ được đánh giá trước hết dựa trên năng lực thực hiện công việc, sau đó mới đến các tiêu chí khác. Người có trình độ về khoa học công nghệ và được đào tạo về pháp luật sẽ được ưu tiên. Để cuộc bầu cử được diễn ra hiệu quả và thuận lợi, các cấp ủy, tổ chức đảng, cơ quan liên quan sẽ ban hành kế hoạch cụ thể để triển khai và hướng dẫn thực hiện. Ngoài ra là một số tin vắn đáng chú ý. Ông Tô Lâm nói 900 tỷ đồng hỗ trợ suất ăn trưa cho học sinh là dư sức. Ngày 17 tháng 4, tại buổi tiếp xúc cử tri tại các quận Hai Bà Trưng, Ba Đình và Đống Đa, phát biểu về giáo dục và chính sách học đường, Tổng Bí thư Tô Lâm cho rằng Hà Nội cần phải hỗ trợ bữa ăn trưa miễn phí tại các trường cho học sinh. Ông tính toán, Hà Nội hiện nay có khoảng 1,2 đến 1,3 triệu học sinh cấp tiểu học và trung học cơ sở. Nếu ăn trưa miễn phí khoảng 30.000 đồng, hết 9 tháng thì hết 900 tỷ. Với mức thu ngân sách hiện nay thì thành phố dư sức làm được việc này. Việt Nam cho phép nhập khẩu máy bay từ Nga, Trung Quốc, Brazil, Canada và Anh. Ngày 13 tháng 4, Chính phủ ban hành Nghị định số 89, cho phép nhập khẩu khai thác máy bay do Trung Quốc, Brazil, Canada, Nga, Anh sản xuất. Đây là lần đầu tiên Việt Nam mở rộng danh sách các quốc gia được phép cung cấp máy bay vào thị trường nội địa. Cùng thời điểm đó, hãng hàng không Vietjet Air thông báo sẽ khai thác máy bay Comac RRG 21700 do Trung Quốc sản xuất trên các đường bay nội địa từ giữa tháng 4. Trưa ngày 14 tháng 4, tại sân bay Nội Bài, Vietjet Air cũng trưng bày 2 chiếc máy bay Comac C909 do Trung Quốc sản xuất, bên cạnh chuyên cơ chở ông Tập Cận Bình đến Việt Nam. Bộ Công an khởi tố 8 đối tượng sản xuất sữa giả. Theo báo chí nhà nước, từ tháng 8 năm 2021, các đối tượng đã thành lập công ty Range Pharma, Haco Food Group và một số đơn vị liên kết để sản xuất và phân phối 573 sản phẩm sữa được quảng cáo chứa yến, đông trùng hạ thảo, nhưng thực tế chỉ đạt dưới 70% chất lượng công bố. Sau gần 4 năm, nhóm đối tượng đã thu lợi bất chính 500 tỷ đồng. Nhiều người nổi tiếng như biên tập viên Quang Minh bị cộng đồng mạng chỉ trích vì từng quảng cáo cho các sản phẩm sữa giả. Trong một diễn biến khác, Bệnh viện Trung ương Quân đội 108 đã dừng tư vấn và sử dụng thu hồi sữa Hafumil Gold Plus khi phát hiện sản phẩm này liên quan đến đường dây sữa giả. Ra mắt nền tảng Encademy giải bài toán thiếu hơn 700.000 nhân lực an ninh mạng. Để giải quyết tình trạng thiếu hụt nhân sự, Hiệp hội An ninh mạng Quốc gia đã giới thiệu nền tảng đào tạo và cấp chứng chỉ an ninh mạng Encademy, dự kiến đi vào hoạt động từ ngày 6 tháng 5. Nền tảng tích hợp trí tuệ nhân tạo, cung cấp khóa học đa cấp độ, tạo cộng đồng học tập và chứng nhận uy tín trong nước, góp phần xây dựng nguồn nhân lực trong nước theo định hướng của Nghị quyết 57. Việt Nam đã có 11 di sản tư liệu được UNESCO vinh danh. Đêm 10 tháng 4 giờ Việt Nam, tại thủ đô Paris, nước Pháp, Hội đồng chấp hành Tổ chức Giáo dục, Khoa học và Văn hóa Liên Hợp Quốc UNESCO đã ghi danh bộ sưu tập tài liệu của cố nhạc sĩ Hoàng Vân vào danh mục di sản tư liệu thế giới. Bộ sưu tập bao gồm 700 tác phẩm âm nhạc được bảo tồn và số hóa hoangvân.org. Đây là di sản tư liệu thứ 11 của Việt Nam được UNESCO ghi danh. Giá vàng lại lập đỉnh. Ngày 17 tháng 4, người dân phải xếp hàng dài từ sáng sớm để mua vàng tại các điểm giao dịch lớn tại thành phố Hà Nội và thành phố Hồ Chí Minh. Trong bối cảnh giá vàng trong nước tăng vọt, hiện nay vàng miếng SJC bán ra với mức 120 triệu đồng một lượng. Vàng nhẫn trơn cũng vượt mốc 118 triệu đồng một lượng, chênh lệch với giá vàng thế giới lên đến 13,5 triệu đồng. Chính phủ đồng ý bỏ cơ quan điều tra thuộc Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao. Ngày 16 tháng 4, Chính phủ ban hành Nghị quyết 88 thống nhất đề xuất của Bộ Công an không tổ chức cơ quan điều tra của Viện Kiểm sát Nhân dân tối cao, bao gồm cơ quan điều tra của Viện Kiểm sát Quân sự Trung ương. Trong bối cảnh Bộ này đang chủ trì xây dựng dự thảo luật tổ chức cơ quan điều tra hình sự sửa đổi. Lý do việc Viện Kiểm sát vừa giữ quyền công tố vừa kiểm sát lại tham gia điều tra sẽ khó đảm bảo tính khách quan trong quá trình tố tụng hình sự. Người phụ nữ gốc Việt đầu tiên bay vào vũ trụ. Xin chào Việt Nam. Đây là câu nói của Amanda Nguyễn trên chuyến bay NS-31 vào vũ trụ. Ngày 14 tháng 4, Amanda Ngọc Nguyễn chính thức trở thành người phụ nữ gốc Việt đầu tiên bay vào vũ trụ trong sứ mệnh NS-31 do hãng Blue Origin thực hiện. Amanda là một nhà khoa học vũ trụ, nhà hoạt động dân quyền, từng được đề cử giải Nobel Hòa bình và là người sáng lập tổ chức RISE, một tổ chức đấu tranh vì quyền lợi
của các nạn nhân bị xâm hại tình dục trên toàn cầu. Đó là tất cả những tin tức đáng chú ý diễn ra trong tuần qua và tuần tin của Luật Khoa tạp chí hân hạnh được mang đến cho các bạn. Cảm ơn và hẹn gặp lại các bạn trong tuần sau. Chúc các bạn cuối tuần an lành. Nếu như bạn ủng hộ con đường làm báo độc lập của Luật Khoa, hãy đăng ký theo dõi kênh YouTube của Luật Khoa. Và bạn cũng có thể ủng hộ chúng tôi thông qua các công cụ Membership và Donate Now của YouTube. Trên website Luật Khoa tạp chí, tức là luatkhoa.com, bạn có thể đăng ký trở thành độc giả trả phí của Luật Khoa với 2 gói cước, $2 một tháng và $5 một tháng. Cảm ơn các bạn đã đồng hành cùng chúng tôi.